chào, mình là Cát Thoại. Chào mừng các bạn đến với hướng dẫn khởi tạo vServer, một giải pháp máy chủ ảo cao cấp được cung cấp bởi VNG Cloud. Dịch vụ vServer mang lại nhiều lợi ích như bảo mật dữ liệu cao, khả năng mở rộng không giới hạn và tiết kiệm chi phí đầu tư. Quá trình khởi tạo server trên VNG Cloud Portal sẽ bao gồm 4 bước. Đó là đầu tiên, khởi tạo project. Bước 2, khởi tạo network. Tiếp theo là khởi tạo và cài đặt cấu hình server. Và cuối cùng là tạo rule bảo mật cho server. Được rồi, chúng ta hãy cùng bắt đầu nào. Ở bước 1, khởi tạo project, thì đầu tiên bạn hãy đăng nhập vào tài khoản vServer của bạn bằng cách truy cập đường link này và điền thông tin đăng nhập. Đối với tài khoản của người sử dụng mới, để có thể sử dụng được dịch vụ, trước tiên bạn cần kích hoạt vServer bằng cách khởi tạo một project. Ở tab Overview, click chọn nút Activate. Bước 2, khởi tạo network. Tiếp theo, để khởi tạo được vServer, bạn cần có một network. Để khởi tạo network, click chọn nút Create VPC. Nhập tên network cần đặt và điền giá trị CIDR cho network của bạn. Sau đó, click chọn nút Create. Đợi một khoảng thời gian ngắn và network của bạn đã hoàn tất khởi tạo. Hãy lưu ý rằng mỗi tài khoản chỉ tạo được một network duy nhất. Sau khi khởi tạo hoàn tất network ban đầu, cần thực hiện thêm một bước khởi tạo subnet cho network trên. Chúng ta có thể tạo nhiều subnet cho network của mình. Trên tab VPC, click chọn network mà bạn muốn tạo subnet. Nhấn vào biểu tượng con mắt và tại tab subnet, hãy chọn nút Add subnet. Điền tên cho subnet ở ô subnet name và giá trị CIDR. Sau đó, click chọn nút Create. Lưu ý giá trị CIDR của subnet phải thuộc lớp mạng của network đã tạo trước đó. Khi đã hoàn thành, bạn hãy kiểm tra lại subnet đã được tạo hoàn tất hay chưa. Bước 3. Khởi tạo và cài đặt cấu hình server. Trên tab Server, ấn chọn nút Create a Server. Ở mục Basic Configuration, nhập tên server cần đặt và chọn Image để tạo server. Ở bước tiếp theo, bạn có 3 lựa chọn tùy theo nhu cầu, đó là OS Image, GPU Image và My Image. Chọn version OS tương ứng. Tiếp theo, để chọn cấu hình cho server, ở mục Instant Type, chọn Flavor với cấu hình mong muốn theo nhu cầu sử dụng. Ở mục Volume Setting, nhập cấu hình cho Boost OS Volume, Root, gồm SiGB, Volume Type SSD và IOPS. Để thêm data volume vào server trong quá trình khởi tạo, ở mục Volume Setting, bạn chọn Add Data Volume. Nhập cấu hình cho data volume gồm Volume Name, SiGB, Volume Type SSD, IOPS. Ở mục Other Setting, bạn có thể chọn Network Subnet, Security Group và SSH Key cho server. Ở mục Summarize Setting, review các thông tin của server sắp khởi tạo và chọn Create Server. Kiểm tra mục Card Item và hoàn tất các bước thanh toán. Đợi một vài phút và server của bạn đã hoàn tất khởi tạo. Thông tin đăng nhập server sẽ được gửi đến email quản lý account portal của bạn. Và bước cuối cùng rồi, tạo rule bảo mật cho server. Tiếp theo, tạo rule cho phép truy cập vào server. Trên tab Network, mục Security Group, click chọn vào biểu tượng con mắt để xem chi tiết của Security Group Default. Bạn hãy chọn Rule Inbound, Outbound. Tích vào Security Group Default mới tạo. Ở đây, bạn có thể thêm các rule inbound, outbound mà bạn mong muốn cho máy chủ của mình. Với inbound, ấn vào tab Inbound để thêm các rule sẽ đi vào server. Ấn chọn nút Create an Inbound Rule. Với outbound, ấn vào tab Outbound để thêm các nút từ server đi ra và chọn Create an Outbound Rule. Lựa chọn cấu hình chi tiết cho rule và cuối cùng chọn Create. Sau khi đã khởi tạo, để có thể truy cập vào server, nếu bạn sử dụng OS Windows, truy cập bằng Remote Desktop vào server của port 3490. Còn nếu bạn sử dụng OS Linux, hãy truy cập bằng SSH vào server của port 234. Vậy là bạn đã khởi tạo vServer thành công. Trong quá trình sử dụng, bạn có thể dễ dàng quản lý tài nguyên và chi phí thực tế qua vControl Portal với các tính năng như Billing History, Usage Report và Cost Explorer. Nếu bạn có thắc mắc gì, hãy liên hệ ngay với VNG Cloud để được tư vấn.